Huyền thoại, tiếng khóc của Long Vương trong đêm mưa. Tiểu đoạn 5, vỡ đê. Hai chàng công tử rồng với hiện thân, hai thanh niên khỏe mạnh, tánh tình lại mềm mỏng ít nói, sống chan hòa thân thiện hay giúp đỡ mọi người, đã lấy được cảm tình của toàn bộ dân làng. Cả nhà Marie và Helen ai cũng mặc nhiên xem hai chàng như người trong nhà, chỉ là chưa chính thức ra mắt hai họ thôi. Tình yêu của cặp đôi uyên ương ngày càng sâu đậm, tưởng chừng như không có sức mạnh nào chia cắt được. Trời bắt đầu vào xuân, cả làng như được hồi sinh sau những ngày đông giá. Lễ hội mừng xuân mới, Carnival mở ra tưng bừng, kéo dài hơn cả tuần lễ. Rượu bia và bánh trái được bày ra ê hề. Nam nữ cùng nắm tay nhau xoay vòng, chân nhịp bước theo những vũ điệu dân dã, hòa trộn cùng tiếng vỗ tay cười đùa hoang lạc bên tiếng đàn phong cầm rộn rã. Ai cũng ăn mặc thật đẹp, nhất là chị em phụ nữ duyên dáng với bộ váy màu đen hoặc xanh thẳm truyền thống có tua ren, khăn tròn trắng tinh thêu hoa văn sặc sỡ buộc quanh trước bụng, đầu đội mũ von trắng có hai cánh chùm nhỏ che chắn bên tai, dưới chân đôi hài gỗ kẻ hoa quất kim hương, trông thật diễm lệ như các nàng tiên trong chuyện cổ tích. Mọi người ăn uống ca hát nhảy múa từ lúc mặt trời mọc đến xế chiều mới chịu chia tay về nhà. Anh em nhà rồng chưa bao giờ được hưởng những ngày vui chơi hào hứng như vậy, nên đã hân hoan tham gia hết mình. Ước gì những ngày lễ hội sắc màu sẽ kéo dài mãi mãi. Ôi người em áo màu xanh, tôi chờ trong nắng vàng hanh. Ôi người em áo màu xanh, tôi chờ trong nắng vàng hanh. Hôm nào trời mới vào xuân, khi mưa hắt hiu rơi rụng thơ. Khi mưa hắt hiu rơi rụng thơ. Yêu kiều đôi mắt khát trong, mơ màng say đắm hồn tôi. Em cười gian kín hồn tôi, tung tăng chất chiêu trên đường về. Tung tăng chất chiêu trên đường về. Tôi yêu em nồng nàn. Tôi yêu đôi má. Tôi yêu giọng hát tiếng reo cười. Ô hay, em chớm biết yêu rồi. Sau tiệc mừng xuân, mọi người lại kéo nhau ra đồng, người nào việc nấy, kẻ xới đất trồng cỏ tưới phân, người khai lạch nước trồng khoai cải bắp măng tây, có nơi lên liếp trồng ngô, lúa mạch bắp cải con. Công việc khá vất vả nhưng ai ai cũng vui, mặt mày rạng rỡ. Dưới kênh, dịch trời xăm cầm thiên nga cũng muốn góp mặt cùng thiên nhiên ấm áp, nên hè nhau rộn ràng tha rác, lót ổ cho những ngày ấp con sắp tới. Từ những duyên sinh vô lượng kiếp, những sứ mạng bình minh, tôi gọi những ngàn năm quay quắt bóng hình, có những con sâu đo mình trong ngăn trí nhớ. Cỏ mọc trên đất không thể nào là cỏ dại, và em cũng vậy. Khi em đứng bên đời vẫy một bàn tay hay chắn lối, đều từ vô lượng duyên sinh. Marie trong một ngày mưa dầm đã thỏ thẻ cùng người yêu. Cảm ơn chàng đã chia sẻ nỗi nhọc nhằn cùng chúng em. Qua đời sống của người nông dân chân lắm tay bùn, có chàng bên cạnh, chuộc cho cực mấy em cũng thấy vui. Hy vọng năm nay được mùa mưa gió thuận hòa, để mọi người trong làng được sống những ngày sung túc ấm no. Sao nàng lại nói vậy? Có điều gì làm nàng lo sợ chăng? Marie ngập ngừng. Năm nay trời hạn hán kéo dài, chỉ sợ mưa lũ đến sớm sẽ dữ tợn hơn. Nhỡ vỡ đê thì tội lắm. Em chỉ lo xa vậy thôi. Nỗi lo sợ của Marie đã mau chóng biến thành sự thật. Một ngày đầu thu, tiếng trống hộ đê dồn dập đã vang lên từ lúc chạng vạng, làm mọi người bàng hoàng. Ai nấy tranh thủ ăn uống qua loa, rồi vác mai vác cuốc lũ lượt chạy nhanh ra bờ đê. Nơi hiện trường, dưới sự điều động của trưởng làng,
Già trẻ trai gái hì hục sắn đất thành từng ảng to, rồi truyền tay nhau gia cố vào thân đê. Trong lòng đê, nước bắt đầu dâng cao. Từ thượng nguồn, nước cuồn cuộn chảy về ngày càng ồ ạt thêm. Trên trời, mây đen mang mưa gió sầm sập trút xuống. Người người hò hét nháo nhào bảo nhau, đắp vội đất cát sỏi đá vào thân đê. Bắt đầu từ chân dần lên đến đỉnh đê, những mong đê đủ sức giữ được cuồng lưu trong lòng. Nhanh tay lên các con ơi, nước lớn quá, đê mà vỡ thì mùa này mình đói mất. Một cụ bà mắt mũi kèm nhèm, tay chống gậy, miệng móm mém động viên con cháu hộ đê. Ai mệt quá thì thay nhau ngồi nghỉ, hết mệt lại xăng tay lao vào việc, suốt đêm không hề chợp mắt. Ấy vậy mà cũng không giữ nổi. Sáng ra một đoạn đê bên tả ngạn nứt toét ra, nước trào lên láng làm ngập úng hết ruộng đồng của các thôn bên kia sông. Thôi hỏng rồi. Mọi người thẫn thờ mắt rướm lệ, nghĩ đến những ngày đói ăn thiếu mặc sẽ phải trải qua, lòng đầy đau xót. Anh em Long Thần nghe tin, vội đằng vân xé mây đi quan sát. Cả một vùng thảo nguyên bát ngát đã bị chìm sâu trong biển nước. Nước mênh mông tràn lan khắp nơi, nhà cửa vật dụng đổ nát nằm chõng chơ, vương vãi đầu làng cuối xóm. Bò ngựa dê cừu, gà vịt không kịp di tản, chết nằm trương phình trên mặt nước. Trong lòng buồn bực, hai anh em bàn nhau, chắc là do lũ sơn tinh hạ bá thượng nguồn và đám thần mưa thần gió địa phương làm càng đây mà. Dù biết không thuộc địa phận cai quản và trách nhiệm của mình, nhưng bất lực đứng nhìn thì còn gì là sĩ diện của Long Thần. Phải hỏi cho ra lẽ. Thưa các ngài, tất cả quá trình mưa lũ ngập lụt đều diễn ra theo đúng quy trình và trật tự nhân quả của thiên nhiên. Không có sức mạnh nào của thánh thần có thể can thiệp được. Bọn sơn tinh và thủy tinh bản địa ôn tồn giải thích. Anh em Long Thần biết mình đuối lý. Nước được tích lũy từ những rặng núi cao nằm sâu trong đất liền, theo mạch ngầm từ thượng nguồn đổ xuống đồng bằng ở hạ lưu. Nước theo dòng chảy lại tiếp sức bởi các phụ lưu ngày càng nhiều hơn, ồ ạt đổ về vùng đất thấp. Nước tràn đi từ vùng cao về nơi vùng trũng là lẽ tự nhiên. Định luật này đúng với mọi lúc mọi nơi trên trái đất. Lỗi đâu phải của sơn tinh và thủy tinh bản địa. Biết vậy nhưng hai chàng người trời không khỏi đau lòng, cảm thấy mình vô dụng, chẳng giúp ích được gì cho loài người trần thế mà hai chàng ngày càng thương mến quý trọng. Thấy người yêu cứ mãi thẫn thờ về những mất mát trong cơn bão lũ vừa qua, Marie an ủi. Mọi sự rồi sẽ qua hết thôi. Chúng em và dân làng cứ vài năm lại gặp cảnh này một lần. Bây giờ mình phải làm gì đây? Đợi nước rút đi bớt, chúng em sẽ mang thức ăn nước uống qua làng bên ấy cứu giúp. Còn phải đưa đón những người mất nhà về ở tạm bên mình, rồi lại mang cây lá dụng cụ xây dựng lại nơi ăn chốn ở cho bà con. Nhiều việc lắm nhưng không sao. Còn người còn của, chúng em vẫn bảo nhau, lá lành đùm lá rách, tối lửa tắt đèn có nhau. Nhờ vậy khó khăn nào dân làng chúng em cũng vượt qua được. Thế còn phần đê bị vỡ phải vá víu lại, rồi chờ đến mùa nước lớn nào đó đê lại bị vỡ ra, lại phải chịu cảnh đói rét. Điệp khúc này cứ thế lặp đi lặp lại, năm này qua năm khác, đời trước qua đời sau, vĩnh viễn như vậy à. Rồng em bức xúc. Đây đã là nơi quê hương bản quán của mình, không ở nơi này thì biết ở nơi đâu. Vỡ đê chỉ là sự cố bất cập do tay trời ách nước. Các lão nông tri điền trong làng, những người thông thạo sông nước trong lòng bàn tay đã quyết rồi. Chúng em sẽ đắp đê thành nhiều tuyến, có tuyến ngoài, tuyến trong, cách nhau bằng những kênh đào. Nhà cửa, đồng ruộng nằm khuất sau tuyến đê trong cùng. Khi một tuyến đê bị vỡ, nước tràn vào lòng kênh của tuyến trong, dòng chảy sẽ bị thay đổi, sức nước cũng yếu đi, khả năng đê trong tiếp tục bị vỡ bị giảm xuống.
sẽ đến lúc dân làng không còn lo vỡ đê nữa. Phần khác, các già làng còn cho ý kiến phá vỡ một số đoạn đê ở thượng nguồn, để nước tự do tràn ra ngoài, tạo nên những cánh đồng sinh thái, nhằm giảm sức mạnh cuồng lưu và có thêm lợi ích kinh tế. Chưa hết, dân làng còn mong muốn trong tương lai sẽ đắp đê bao biển, tạo thành hồ nước ngọt bên trong, có cửa thông ra biển để điều hòa thủy triều lên xuống theo từng con nước. Với những dự kiến dời non lấp biển như thế, bọn em nhất quyết bám đất, cùng nhau chia sẻ một tương lai chung cho mình và cả cho con cái đời sau này. Chúng em tự bảo nhau, Thượng Đế đã tạo nên mặt đất này, nhưng chính người Hà Lan sẽ xây dựng nên đất nước Hòa Lan. Marie ngẩng cao đầu, nhìn vào mắt rồng em, cất tiếng hỏi giọng chắc nịch, chàng thấy em nói thế có được không? Rồng em cúi đầu nhìn xuống, giấu nỗi xúc động đang dâng trào lên đôi mắt, tự nghĩ, với những con người như thế này, không có sự khắc nghiệt nào của thiên nhiên có thể quật ngã được họ. Dù có bị ngã xuống đi nữa thì họ cũng sẽ đứng lên. Hào khí dựng nước và giữ nước của họ thật đáng ngưỡng mộ. Bước hững hờ về trên phố lạ, thấp thoáng dư âm tự ngàn xưa. Bước hững hờ về trên phố lạ, thấp thoáng dư âm từ ngàn xưa. Ngồi thở bên bờ vách đá, cây lá xanh thưa đang ngủ mơ. Ôm tiếng đàn ai hát ven sông, trong bóng thu qua cùng lệ nhòa. Đời là vần thơ mà tình sầu một mớ, văng mắt sương đêm đang dần đến. Tiếng côn trùng hòa trong gốc rạ, con nước miên man chảy về xa. Lời có cây rơi vào hoang dã, sâu lắng chuông vang sương mù tan. Con dốc dài dẫn lối quanh co, in dấu bâng quơ ngọn đèn mờ. Vọng về từ xa, thật ngọt ngào lời ca. Trong khúc duyên mơ bao đời chờ, Trong khúc duyên mơ bao đợi chờ.